Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phạt Học. Đây là series nghiên cứu Phật học. Tập trước chúng ta nghe hai vị học giả đã chia sẻ về tái sinh, một người tin tưởng, một người còn nghi ngờ, nhưng cả hai đều đồng ý rằng điều quan trọng nhất vẫn là sống tỉnh thức trong hiện tại. Ở phần này, ta sẽ bàn sâu hơn về một chủ đề triết học gọi là siêu hình học, hay nói dễ hiểu là những niềm tin vượt ra ngoài thế giới vật lý như trời, địa ngục, linh hồn hay thế giới bên kia. Stephen nói rằng, trong lịch sử, tôn giáo thường được xây dựng trên nền tảng siêu hình học. Nói về thế giới bên kia, linh hồn bất tử hay Thượng Đế sáng tạo vũ trụ. Nhưng với Đức Phật, dường như không phải vậy. Ông giải thích, từ thế tục có nghĩa là thời đại này, thế giới này, cuộc đời này. Vậy Phật Pháp thế tục không phải là chối bỏ tâm linh, mà là đưa giáo Pháp trở lại với hiện thực của đời sống, của con người đang sống trong thời đại này. Stephen cho rằng trong suốt 2.000 năm, Phật giáo đã hấp thu nhiều yếu tố văn hóa và siêu hình học của Ấn Độ cổ đại, nào là luân hồi, nghiệp báo, sáu cõi hay niết bàn như một nơi chốn xa xăm. Nhưng nếu tách Phật Pháp ra khỏi nền văn hóa An cổ, chúng ta sẽ thấy Đức Phật không hề dạy siêu hình học, mà dạy nghệ thuật sống tỉnh thức, chấm dứt khổ đau ngay trong hiện tại. Ông nói, tôi không phủ nhận có thể có những tầng sâu hơn của thực tại, nhưng điều khiến Phật Pháp có giá trị là cách nó giúp ta sống tỉnh táo, thấy rõ khổ, hiểu nguyên nhân của khổ và tự giải thoát khỏi khổ. Bhante Sujato tiếp lời rằng, quả thật, Đức Phật không khuyến khích bàn luận chuyện siêu hình, vì đó là những câu hỏi không giúp ta giải thoát. Ngài từng từ chối trả lời những câu hỏi như sau khi chết còn tồn tại không? Thế giới có khởi đầu không? Có linh hồn vĩnh cửu không? Điều đó không có nghĩa là Đức Phật phủ nhận toàn bộ những khả năng đó. Ngược lại, Ngài chỉ nhấn mạnh rằng đừng vội kết luận. Đức Phật là người cực kỳ cẩn trọng. Khi Ngài nói điều gì là do Ngài trực nhận, thì Ngài nói rõ ràng rằng điều này ta tự thấy biết, không do ai dạy lại. Nhưng nếu là điều Ngài không khẳng định thì Ngài nói rõ, ta không bàn đến điều đó. Vì vậy, theo Bhante, có thể Đức Phật không bác bỏ siêu hình học, mà chỉ không xem nó là trọng tâm của con đường tu tập. Cả hai đều đồng ý rằng, trong các tôn giáo phương Tây, siêu hình học thường gắn với một thượng đế đứng ngoài vũ trụ, điều khiển mọi thứ từ bên trên. Nhưng trong đạo Phật, không có khái niệm siêu nhiên như vậy. Trong Phật giáo không có siêu nhiên. Mọi thứ đều nằm trong tự nhiên, kể cả chư thiên hay địa ngục. Các cõi đó, nếu có, vẫn là một phần của quy luật tự nhiên, chứ không phải là thế giới do thần linh sáng tạo. Phật Pháp không cần một thượng đế để giải thích vũ trụ. Nó dạy ta cách sống hòa hợp trong chính quy luật tự nhiên này. Vì thế, siêu hình học trong Phật giáo, nếu hiểu đúng, chính là hiểu biết về nhân quả, về duyên khởi, về tâm và sự vận hành của khổ diệt khổ, chứ không phải niềm tin mù quáng vào một thế giới bên kia. Nếu Phật Pháp có thể được hiểu như một nghệ thuật sống, thì siêu hình học chỉ là chiếc nền, không phải mục tiêu. Chúng ta không cần tin vào thế giới bên kia để sống thiền lành. Vì đạo đức trong Phật Pháp dựa trên trí tuệ, chứ không phải sự sợ hãi. Chỉ nên, dù có hay không có thiên đàng, người sống với tâm thiền lành vẫn hướng hạnh phúc ngay trong hiện tại. Đức Phật không dạy ta đi tìm một nơi chốn siêu hình, mà dạy ta sống tỉnh thức giữa thế giới đang chuyển động này. Phật Pháp không phải là niềm tin, mà là trải nghiệm thực chứng. Thấy rõ sự sinh diệt, thấy rõ duyên khởi, và sống với tâm không còn bị cuốn theo ảo tưởng. Như Stephen nói, tôi không cần phải tin rằng có một thế giới bên kia để sống thiện lành. Tôi chỉ cần biết rằng mọi ý nghĩ và hành động của mình hôm nay đã là một nhân đang tạo ra thế giới của ngày mai. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu về ý thức, về tâm và thân, và giải đáp ý thức là sản phẩm của bộ não, hay là sản phẩm của sự gặp gỡ, duyên khởi và tương tác. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học.
Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.